Wow, trên cái xe tải này có rất là nhiều cái xe đang xếp hàng các bạn. Wow, quá trời xe luôn. Hello các bạn, hôm nay mình sẽ tiếp tục đi tìm những chiếc xe MC Queen. Wow, đồng cỏ rất là rộng lớn các bạn ơi. Wow, một cái xe MC Queen có cái cúp bích trần cúp này các bạn. Wow, rất là to nha. Tôi thì cái ánh lửa thứ à, thì nó khá là ngầu các bạn. Còn đây là cái gì đây? Wow, một cái gì? Một cái xe màu xanh lá các bạn. Quá đẹp luôn, nó cười rất là tươi các bạn. Wow, phía xa kia là cái gì? Wow, một cái xe gì đó mình không biết tên các bạn, nhìn ở mặt đó, coi miệng nhìn rất là đáng ghét nha. Những cái lốp xe của nó được mạ vàng các bạn. Quá đẹp luôn à, nhìn khá là sang chảnh đấy. Wow, chiếc xe rất là đẹp. Này là chiếc xe van quá. Thằng này là một cái xe máy cắt cỏ bạn nghe. Đấy, nó xoáy cỏ vào trong đứt cỏ mà. Ghê chưa? Hay là cái xe cắt cỏ bạn như một cỗ máy khổng lồ đó, nhìn nó đáng sợ. Wow, quá đẹp luôn à. Wow, đây là gì đây? Một chiếc Lightning McQueen. À không, một chiếc xe cảnh sát các bạn. Wow, 911. Quá đẹp luôn à. Wow, cái này là gì đây? Dino Cool 51 bạn. Hay nó cười rất là tươi. Wow, quá dữ luôn. Dino Cool thì nó có số 51 nha. Wow, một cái xe tải khổng lồ. Chở theo rất là nhiều xe đúng không bạn? Wow, lên McQueen. Đã chưa bạn? Một cái xe màu xanh lá này. Rồi, xuống này luôn rồi. Ơi, gì rơi xuống hết các bạn. Wow, những cái xe nó rơi xuống hết cái lũ của cái xe ben các bạn. Để mình nhặt cái này. Một cái xe màu đỏ bạn ơi, quá là đẹp luôn à. Wow, cái xe màu xanh dương. Xe màu xanh dương các bạn nghe cười rất là tươi nha. Lớp sơn nó sáng lên khi gờ nắng nè các bạn hả, cực kỳ sáng luôn nè. Cái xe màu vàng nè, Dino Cool, xe đua khủng long các bạn ơi. Xe đua được khủng long chạy cực kỳ là nhanh rồi. Mini car, một cái xe nhỏ các bạn. Có cái kính lúp này, như mắt bên này nó bị gì các bạn, nó phải đeo kính nó mới thấy đường á. Rồi tiếp tục là cái xe màu xanh lá bạn. Nó cười à, những cái lốp xe của nó này là những cái viền xanh khá là nổi bật các bạn. Cái xe màu đen, xe bão tố storm. Wow, nghe tên thấy ngầu rồi. Rất là nhiều xe các bạn, quá trời xe các bạn ơi. Được chưa? Bye bye.